như tăng hai cái này đó, còn phải ngồi lên không ghê rồi, ghê rồi. Tiếng hồ nó nếu mà đất gây tiếng hồ 780 phải ghe những cái máy này nha các bạn, hiện nay kìa. Các bạn xin dấu nhớ nhấn đăng ký ở bên dưới phía dưới đăng cho mình họ mình nha các bạn, rồi đó mình hậu nhấn hay các bạn. Xin chào các bạn đến với kênh Rò Máy của mình. Thì hôm nay quay các bạn coi là con DC70 đời này 2015 các bạn, của 2016 xin lỗi các bạn. Bánh liền, phải coi bánh liền các bạn ơi. Đang sửa sàn chạy á. Bắt đầu chạy nè các bạn ơi. Đây là con DC70 2016 bánh liền nha các bạn, máy còn mới chát thì nhanh cực kỳ. Chưa đã dạt mà chạy gì đó, thứ gì chịu nói không đó các bạn, tới đầu dạt cây cối gì đứng đợi đợi máy này máy. Chiếc máy kéo đậu lại lấy luôn các bạn. Thì mình ở Châu Hành mà qua đây quay đi cả tiếng mấy họ tới đây các bạn ơi. Chạy kêu kêu quá bụi các bạn, bụi ghê lắm. Máy chạy ngon, rất ngon, xả dạt chạy rất là nhanh. Các bạn thấy ghê chưa? Xả dạt chạy như sông đa luôn đó các bạn, đó. Chè có đóng quá xuống các bạn ơi, nắng. Các tốc độ con này thì bạn khỏi nói tới rồi. Đó, ghê ghê các bạn, cái tốc độ nó ghê ghê. Yeah. Bệnh. Đây. Con này quá ok các bạn ơi, thấy không? Đây là con 70 đời 2016 nha bạn, nó lái liền luôn á, đúng là đời 2016 đó. Bên kia có chiếc Cube luôn các bạn, thì quá màu này. Ông xả dạt dài đường cái ông bắt đầu ông chẻ dạt giữa, đó là chạy rất là mau các bạn. Chủ ruộng, con chủ ruộng nghe đất canh này các bạn, chủ ruộng. Này có hai chiếc máy cày đang hút gom này kia các bạn ơi, hai chiếc máy cày này mình quay các bạn coi nè. Chiếc máy cày này một chiếc là Isuki, một chiếc là Kuta,
Thì nãy quay cho các bạn coi clip trước, đặt clip trước nha các bạn. Nó mình vui rồi nhưng mà mình phải clip trước. Hai chiếc hốt chạy nhanh như xe tăng, hai cái máy cày chạy nhanh lắm như Honda. Rồi các bạn thấy nó bụi làm sao ghê bụi không? Thấy ghê bụi chưa? Rồi giờ xả được 2 vạt rồi đó các bạn. Nó chịu ok. Quá đã. Đây, các bạn coi đây nha, tốc độ nó là phải nói là tốc độ ghê thiệt. Rồi nó hơi lắc các bạn không cản cho mình nè. Mình cũng chưa quen tay với cái combo của mình nữa. Các bạn giờ nó chạy nè các bạn. Đây, quay mình lia máy không kịp luôn các bạn ơi. Máy này chạy đúng là ghê thiệt. Rồi ghê không? Đó, các bạn nhìn đây. Rồi cái máy chạy đã thiệt và đã. Đây là cái máy này đang hoạt động trên xã Tiến Thành, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang nha các bạn. Các bạn xem video nhớ like, subscribe, đăng ký kênh để ủng hộ mình. Rồi mình có động lực làm video mới cho các bạn coi luôn nha các bạn. Đây, chạy đã dạt cũng nãy giờ cũng nhiều đường lắm các bạn. Cái này còn có vài đường là xong rồi. Tại vì mình quay các bạn để nó ngắn lại, video ngắn lại nha các bạn. Thì bây giờ nó cũng nhiều đường lắm rồi đó các bạn. Quay cho nó các bạn coi nó ấy thôi, nếu mà chạy quay hết luôn miếng đất thì nó quá dài của video. Các bạn xem tốc độ của con máy này chạy thế nào, các bạn có ý kiến thì comment bên dưới nha. Nếu cho nó rằng nó chậm á thì các bạn comment bên dưới cho mình, để mình cho ý kiến con máy này rất là nhanh luôn, rất là mạnh luôn. Các bạn thấy bụi gì mà các bạn còn nói, nếu ai nói chậm thì comment cho mình ha. Ý kiến mọi người ở khác nha các bạn. Quá bụi luôn. Các bạn thấy nó chạy gì ra hay sao? Đây có chiếc que cho các bạn coi luôn, chiếc que đang mút vuông luôn các bạn. Này lên cặp gãy quá. Đây chiếc que ha các bạn. Đây là con chiếc máy cắt này. Cắt này khó chạy. Điện ngày biết chưa đất mà nói. Ho ho luôn. Chạy đường nó là xong rồi các bạn ơi. Quá màu. 2 con máy chạy 15 phút. Tiếng hồ nó, nếu mà đất gây tiếng hồ phải tấn công cái ghe những cái máy này nha các bạn. Điện đây kìa. Thấy không? Vô cơ dữ chưa? Thôi chưa gọn đó, đứng đó các bạn. Đây là chạy gì rồi. Đó các bạn thấy cái hàm nó chưa? Tốc độ của này cũng cỡ đây cũng cỡ 85 các bạn. 95, 93 hiện lại nhưng mà cỡ 85. Độ này là nhanh rồi. Còn chục lúa đó nữa các bạn. Trời ủi. Các bạn xem video nhớ nhấn đăng ký ở bên dưới video đặng cho mình đặng ủng hộ mình nha các bạn, rồi có động lực mình làm video hay hơn các bạn coi thì mình cũng mới biết làm thôi các bạn ơi.
rồi đó các bạn. Có 1-2 con chuột chạy ra bắt các bạn coi chơi. Rồi xe kéo đang đợi lấy lúa luôn, xe này chở nhiều lắm rồi đó. Xe này bị ở đây trăm bao lúa rồi đó, tách này luôn. Xe bị ghê. Đó. Chỗ này chạy gì là khỏi chơi rồi các bạn. Đây, còn khoảng 2 đường nữa là xong miếng đất luôn các bạn ơi. Còn lại ủi cục cho mình đứng đây, mình đang đứng là có cục lúa ở đây luôn, đậy cái lại cắt rồi lại ủi các bạn. Rồi chạy cái đó đường 2 đường nữa là xong rồi. Ủi cái này đó là gì? Máy này chạy gọi này là gì? Đi Đồng Tháp nha các bạn, mình thì ở An Giang. Chạy nhanh mà lúa hắt thì 2 vấn này cũng ở không mà có làm gì đâu, thấy không? Chạy ra già rồi đó các bạn. Đường này đó là xong các bạn. Còn thấy không? Bắt kẹt chiếc xe kéo là có chiếc xe kéo đậu nữa nè. Bít đường rồi, khó thấy chứ mới cắt luôn. Đang chạy ở đây đang ủi cái cục này nữa là rồi.